Người dân địa phương vô cùng bàng hoàng trước sự việc. Dần tỉnh sau cơn hoảng loạn, nhận biết mình vừa chém bố, mẹ và em gái, Trương Mạnh Tuấn trèo lên cao rồi gieo mình xuống hàng rào thép gai tự tử nhưng bất thành. Sau đó, cảnh sát đã tiếp cận, thuyết phục thành công đối tượng để đưa đi cấp cứu. Ngày 12 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an tỉnh Nghệ An cùng với Công an huyện Nghi Lộc vẫn đang tiếp tục điều tra, hoàn tất hồ sơ vụ án mạng khiến 3 người trong gia đình thương vong do Trương Mạnh Tuấn, sinh năm 1987, trú tại xóm Xuân Sơn, xã Nghi Thạch, huyện Nghi Lộc, gây ra. Quá trình công an khai thác thông tin, bước đầu Tuấn khai nhận 4 ngày trước, mùng 4 Tết Kỷ Hợi 2019, khi đi hát karaoke với bạn cùng lớp đã sử dụng một loại cỏ gây ảo giác. Riêng tối hôm xảy ra vụ án mạng, Tuấn có đi nhậu với bạn bè nhưng không dùng chất gây nghiện. Sau khi chém bố, mẹ và em gái, đối tượng cầm con dao rồi lái xe ô tô hướng ra quốc lộ 46 đi Nam Cấm. Trong lúc hoảng loạn, Tuấn lái xe đâm phải cột chỉ dẫn bên tỉnh lộ 536 thuộc địa bàn xã Nghi Quang, huyện Nghi Lộc. Cảm giác có người đang truy đuổi mình, đối tượng rút dao chém loạn xạ xung quanh. Sau đó, người đàn ông cảm thấy nóng trong người nên cởi hết quần áo, nhảy xuống con sông gần đường tắm rồi bơi sang bờ bên kia. Ngấm nước, dần tỉnh và nhận biết mình vừa chém bố, mẹ và em gái, Tuấn hoảng sợ trèo lên cao rồi gieo mình xuống hàng rào thép gai của một công ty gần đó để tự tử nhưng do cơ thể nặng, bị bật xuống đất, phần móc sắt của thép gai móc vào bụng dẫn đến bị thương. Đến khoảng 4 giờ sáng ngày 11 tháng 2, lực lượng chức năng tìm thấy Trương Mạnh Tuấn đang ẩn nấp tại một khu đồng ruộng thuộc xóm 5, xã Nghi Xá, huyện Nghi Lộc. Trên người không có một mảnh vải, bụng bị thương. Sợ Tuấn tiếp tục manh động, các chiến sĩ cảnh sát phải thuyết phục, trấn an để Tuấn bình tĩnh. Sau đó, các trinh sát đã tiếp cận và khống chế thành công đối tượng đưa đến Bệnh viện Đa khoa huyện Nghi Lộc để chữa trị vết thương. Ngày 12 tháng 2, trao đổi với phóng viên Infonet, ông Nguyễn Huy Phúc, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa huyện Nghi Lộc cho biết hiện bệnh nhân Tuấn đã qua cơn nguy kịch và tương đối ổn định. Các bác sĩ đã tiến hành test nhanh, kết quả bệnh nhân này âm tính với heroin và morphine. Còn các loại ma túy khác thì bệnh viện không có đủ máy móc để kiểm tra nên không thể xác định được. Test nhanh tại Bệnh viện Đa khoa huyện Nghi Lộc, Tuấn âm tính với heroin và morphine. Ảnh CH như Infonet đã đưa tin, vào khoảng 22 giờ 30 phút ngày 10 tháng 2 năm 2019, Trương Mạnh Tuấn, sinh năm 1987, trú xã Nghi Thạch, về nhà thì bất ngờ cầm dao sát hại bố đẻ là ông T. CH, sinh năm 1958. Chưa dừng lại ở đó, Tuấn tiếp tục dùng dao tấn công mẹ và em gái ruột khiến hai người bị trọng thương. Sau khi gây án, Tuấn cầm dao rồi lái ô tô ra quốc lộ 46 đi hướng ngã ba Nam Cấm. Nhận được tin báo từ người dân, Công an huyện Nghi Lộc đã triển khai lực lượng đuổi theo. Rạng sáng ngày 11 tháng 2, cảnh sát đã khống chế thành công đối tượng Tuấn trong tình trạng tinh thần không ổn định. Được biết, Trương Mạnh Tuấn hiện đang là cán bộ tại một chi nhánh ngân hàng đóng ở thị xã Cửa Lò, Nghệ An. Buổi tối cùng ngày, Tuấn có đi dự tiệc liên hoan với bạn bè. Tại thời điểm xảy ra sự việc, vợ và người con 3 tuổi của Tuấn đã trốn được nên không bị thương.